Trong 4 ngày, từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, tại công viên trên đường Bảo Sơn sẽ diễn ra Hawa Party với đường trượt nước dài 120m, quẩy hết mình với lễ hội té nước, vòi rồng nước xoáy, vũ điệu khủng long hay đàm hải tặc. Ngột thở trước sự sôi động đến từ DJ hàng đầu Việt Nam với những vũ công quốc tế nóng bỏng. Nhún nhảy theo lễ hội Cân Ngoan xứ sở thần tiên lần đầu trình diễn. Đắm chìm trong vũ điệu Hawaii sự cuốn hút, lan lối giữa không gian ẩm thực biển ngay trước lâu đài tình ái. Mở cửa công viên nước miễn phí, hơn 15 trò chơi sự hấp dẫn, không giới hạn số lần. Hawaii Party, công viên thiên đường Bảo Sơn, vui chơi trọn gói, tiết kiệm 80%.